기도하겠습니다. Tôi xin được cầu nguyện. 하나님 아버지 감사드립니다. Lạy Cha Đức Chúa Trời của chúng con cảm ơn Ngài. 우리를 이 땅에서 예수 그리스도로 알고 믿게 하시고 또 이 시간 하나님 말씀을 나눌 수 있는 시간을 주심을 감사드립니다. Con nhân lời tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con được trở thành những người tin và nhận Ngài ở trên đất này, và giờ này chúng con còn được nghe lời của Ngài. 하나님 아버지 무식하고 무지하고 무능한 종이 하나님의 말씀을 전할 자리에 섰습니다. Giờ này con đứng tại nơi đây với tư cách là đầy tớ của Ngài, để Ngài sử dụng để rao giảng lời của Ngài. 성령께서 말씀하시고 일하시옵소서. Xin Thánh Linh Chúa Ngài phán dạy và Ngài hành động giữa bọn chúng con. 통역하는 우리 귀한 자매를 축복해 주시고 Xin cho ban phước trên người thông dịch. 성령이 한 생각 한 영으로 사역하게 하옵소서. Và giúp đỡ để rồi chúng con có thể làm việc cùng với nhau trong một tâm linh, một thánh linh. 듣는 모든 우리에게 주의 음성을 듣는 시간 되게 하시고 Với trên tất cả những người ngồi nghe lời Chúa thì giờ này 하나님이 쓰실 수 있는 사람으로 만들어지는 시간 되게 하옵소서. thông qua thì giờ này họ trở thành những người được Chúa Trời sử dụng. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Con cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. 만나서 반갑습니다. Dạ, trước hết rất vui được gặp tất cả quý vị. Amen. Amen. 자, 목사님들이신가요? Dạ, ở đây ai là mục sư ạ? Có mục sư nào không ạ? 목사님하고 손 한번 들어보시죠. Dạ, ai là mục sư giơ tay lên ạ? Dạ, xin cảm ơn. 하나님 말씀을 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau xem lời Chúa. 베드로 후서 1장 20절 21절. Phi-e-rơ nhì đoạn 2. 네, 두 구절을 읽어주시기 바랍니다. Dạ, chúng ta sẽ cùng nhau đọc 2 câu ạ. Phi-e-rơ nhì y chắc 20절 đoạn 1 câu 20 câu 21 ạ. Phi-e-rơ nhì đoạn 1 câu 20 và 21. Chúng ta sẽ cùng nhau đọc 2 câu. 2, 3. Trước hết phải biết rõ rằng Chẳng chẳng có lời tiên tri nào trong kinh thánh lấy ý riêng giải nghĩa được, vì chẳng hề có lời tiên tri nào là bởi ý một người nào mà ra, nhưng ấy là bởi Đức Thánh Linh cảm động mà người ta đã nói bởi Đức Chúa Trời. Amen. 오늘 성경은 하나님 말씀이다. 그런 제목으로 함께 주님의 음성을 듣습니다. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nghe tiếng phán của Chúa thông qua một cái bài giảng với chủ đề đó là Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 한번 따라합시다. 성경은 하나님 말씀이다. Quý vị lặp lại sau tôi, Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 성경은 하나님 말씀이고 성경이 곧 하나님이시다. Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời và Kinh Thánh chính là Đức Chúa Trời. 우리가 하나님을 믿을 때 오직 성경을 근거로 해서 하나님 믿습니다. Khi mà chúng ta tin Chúa đó thì chúng ta chỉ căn cứ trên một điều duy nhất, đó là Kinh Thánh. 하나님이 하나님 자신을 믿으라고 하실 때 믿음의 근거로 주신 게 뭐가 있나요? Khi mà Đức Chúa Trời Ngài bảo chúng ta là hãy tin Ngài, thì Ngài căn cứ vào đâu để bảo chúng ta tin Ngài? 성경. 믿음의 근거로 주시는 것은 오직 성경밖에 없습니다. Và cái căn cứ duy nhất mà Đức Chúa Trời ban cho đức tin của chúng ta chỉ có Kinh Thánh mà thôi. 하나님을 보기를 원하시죠? Và quý vị muốn nhìn thấy Đức Chúa Trời đúng không ạ? 하나님을 어떻게 볼 수 있나요? Vậy làm thế nào mình thấy được Đức Chúa Trời đây? 성경으로만 볼 수 있어요. Chúng ta chỉ có thể thấy được Đức Chúa Trời bằng Kinh Thánh. 아멘. 예, 하나님을 만나고 싶으시죠? Quý vị muốn được gặp gỡ Đức Chúa Trời phải không ạ? 오직 성경으로만 하나님을 만납니다. Chúng ta chỉ có thể gặp gỡ Đức Chúa Trời thông qua Kinh Thánh. 이 성경을 모르면 하나님을 모르는 거예요. Mình mà không biết Kinh Thánh là coi như mình không biết Đức Chúa Trời. 그리고 성경을 알아야 돼. Cho nên mình phải biết Kinh Thánh. 성경을 알아야 천국 갈 수 있습니다. Và mình phải biết Kinh Thánh thì mình mới đi về thiên đàng được. 마지막에 하나님이 온 인류를 심판합니다. Vào ngày cuối cùng, Đức Chúa Trời Ngài sẽ đến và phán xét toàn nhân loại.
근데 심판의 근거가 오직 성경. Và căn cứ của sự phán xét đó cũng là chỉ có kinh thánh mà thôi. 그러니까 하나님은 온 인류를 오직 성경으로 심판. Và Đức Chúa Trời sẽ chỉ phán xét cả nhân loại này thông qua duy nhất kinh thánh mà thôi. 어느 시대에 살았느냐 그거 관계없어. Chứ còn không có liên quan đến cái chuyện mà bạn sống thời đại nào, 어느 나라 사람이냐 그것도 관계없어. không có liên quan đến cái chuyện bạn sống ở nước nào, 남자냐 여자냐 그것도 không liên quan đến cái chuyện mà mình là nam hay là nữ, 모든 사람을 심판할 때 성경을 심판. mà tất cả mọi người Chúa đều sẽ phán xét dựa trên kinh thánh. 아멘. Amen. Amen. 눈을 감으신 것 같아가지고. Tưởng ngủ vậy chứ. 설교는 어디서 들려요? Sao ngủ được? 설교는 어디로 들어요? Đang nghe mà hay. Dạ. Mình nghe bài giảng, mình nghe bài gì à? Tai. Mắt nhìn, 어디로 듣는데? Khi 듣고 눈으로 보는 mắt nhìn một sư nói. 설교는 눈으로 들어요. bài giảng là mình nghe bằng mắt. 그게 강사를 쳐다봐요. Dạ, mọi người phải nhìn cái người nói. 강사를 쳐다보지 않는 사람은 설교를 안 듣는 거예요. Dạ, mọi người mà không nhìn cái người nói là không nghe giảng rồi. 눈이 감기면 귀도 감기고 마음도 덮이고 다 덮이는 거예요. Tại vì mọi người nhắm mắt là tôi đi đóng luôn lỗ tai và đóng luôn cái lòng của mình lại. 그러니까 여러분과 제가 성경을 모르면 Nên tôi nói lại, nếu chúng ta không biết kinh thánh 마귀한테 당하. thì mình sẽ bị sa vào ma quỷ ngay. 성경을 알아도 당하는데 Mặc dù nhiều người biết kinh thánh mà vẫn bị luôn á. 성경을 모르면 속수무책으로 마귀한테 당하지. Thế nhưng mà không biết kinh thánh là rất nhanh chóng sẽ bị rơi vào cái sự cám dỗ của ma quỷ. 성경은 구약 39권, 신약 27권으로 구성되어 있습니다. Dạ, kinh thánh của chúng ta có 2 phần cửa là 39 sách và từng bước là 27 sách. 약 40여 명에 의해서 40여 명의 사람들이 성령에 감동된 사람들에 의해서 1600년 동안 전 세계 다른 지역에서 기록했습니다. Và Đức Chúa Trời đã sử dụng khoảng hơn 40 thuyết giả con người với sự thông cảm của Đức Thánh Linh trên họ được sức giàu và họ viết quyển kinh thánh này trong khoảng một thời gian là 1600 năm ở nhiều nơi trên thế giới. 하나님을 거부하는 수많은 사람들이 성경을 말살하려고 했지만 성경은 2400년 동안 온전히 보존되고 있습니다. Mặc dù rất là nhiều người họ chống Chúa, họ tìm mọi cách để họ phá hủy cái quyển kinh thánh này, nhưng hơn 2400 năm qua kinh thánh vẫn được bảo trì, bảo dưỡng cho đến bây giờ. 1년에 지구에서 성경이 약 6억 권이 팔리고 있어요. Và ở trên thế giới của chúng ta ngày hôm nay, một năm tầm khoảng 600 triệu quyển kinh thánh được bán ra. 어마어마하게 팔립니다. Một con số rất là lớn, uy quyền rất lớn. 지구의 약 98%의 사람들이 자기의 글로 된 성경을 가지고 있습니다. Và 98% người trên thế giới này họ đều công nhận rằng họ đều từng đọc qua hay là họ đều từng có trong nhà họ quyển kinh thánh này. 이 세상의 어떤 책도 전 세계 모든 부족의 글로 번역된 줄 알았습니다. Không có một cái quyển sách nào trên thế giới này mà được dịch ra nhiều ngôn ngữ trên thế giới như quyển kinh thánh của chúng ta. 이 성경은 정말로 탁월한 책입니다. Cho nên quyển kinh thánh của chúng ta chưa gì hết là mình phải đầu vượt trội. 그 성경은 인간의 글로 된 하나님의 말씀이다. Vì kinh thánh là lời Đức Chúa Trời được viết bởi bàn tay con người. 성경은 모든 나라의 언어로 다 번역이 돼서 모든 나라 사람들이 자기 언어로 읽을 수 있지만 Kinh thánh đã được dịch ra rất nhiều ngôn ngữ để mỗi ngôn ngữ người ta đều có thể tự đọc kinh thánh thành ngôn ngữ. 사람의 글로 기록되어 있지만 Và mặc dù nó được viết bởi bàn tay con người, 성경은 하나님의 말씀. nhưng kinh thánh là lời Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 그러니까 여러분과 제가 성경을 모르면 천국 갈 수가 없어요. Cho nên là nếu quý vị không biết kinh thánh thì không thể nào lên thiên đàng được. 여러분들이 성경을 아시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Cho nên trong danh Chúa Giêsu Christ, Chúa ban phước cho quý vị là những người biết kinh thánh. Amen. 이 성경은 하나님 말씀인데 Và kinh thánh là lời Đức Chúa Trời. 이 성경이 가는 곳마다 엄청난 역사를 일으키고 Và lời Chúa quyển kinh thánh này đi đến đâu là đều dấy lên những cái công tác vô cùng lớn lao. 성경이 들어가는 민족이 변하고
Khi mà Kinh Thánh đi vào một dân tộc sẽ biến đổi một dân tộc. 성경이 들어가면 세대가 변하고 Khi mà đi đến một đời sống sẽ biến đổi đời sống. 성경이 들어가면 개인이 변화가 일어나요. Khi đến một gia đình sẽ biến đổi cái gia đình đó. 이 성경은 엄청난 역사를 일으키는 책입니다. Cho nên Kinh Thánh này là chân lý lời Đức Chúa Trời và có thể đem đến những quyền năng mạnh mẽ. 왜 그렇게 역사가 일어나느냐? Tại sao những công tác đó được dấy lên? 그 이유는 성경은 전능하신 하나님의 말씀이기 때문에 그렇습니다. Lý do là vì Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời toàn năng. 그러니까 다른 건 다 몰라도 괜찮아. Cho nên là mình không biết cái gì khác hết cũng được. 그런데 성경은 알아요. Nhưng phải biết Kinh Thánh. 다른 거 다 알고 Dạ, chứ còn mình biết hết mấy cái khác 성경을 모르면 mà mình không biết Kinh Thánh 다 모르는 거예요. thì coi như mình không biết gì hết. 그래서 다 몰라도 Cho nên là dù mình không biết gì hết, 성경만 알면 chỉ cần biết Kinh Thánh 다 아는 거예요. là mình biết hết. Dạ. 여러분 성경을 얼만큼 아십니까? Dạ, quý vị đọc Kinh Thánh, biết Kinh Thánh bao nhiêu ạ? Đến mức nào? 이 말씀을 나누면서 성경에 대한 눈이 열리는 축복이 있기를 원합니다. Dạ, tôi ăn phước giờ này chúng ăn phước để chúng ta có một đôi mắt mở ra để nhìn thấy được giá trị của Kinh Thánh. Amen. 성경은 하나님의 말씀이며 삼위일체 하나님이시다. Dạ, Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời và Kinh Thánh chính là Đức Chúa Trời ba ngôi. 성경은 하나님의 말씀인과 동시에 하나님 자체이시다. Cái đó là Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời và đồng thời Kinh Thánh chính là Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 뭐 하나님을 우리가 이제 만난다 그럴 때 어떻게 무슨 현상이 있는 게 아니에요. Tại vì mình nói là Chúa đến gặp tôi không phải là có một cái hiện tượng kinh khủng lắm xảy ra đâu. 하나님이 어떤 모양이 있는 게 아니에요. Tại vì Đức Chúa Trời đâu có hình dạng đâu. 하나님은 오직 말씀으로 존재하시고 말씀으로 역사하시는 줄로 믿으시면 아멘. Cho nên là nếu quý vị tin rằng Đức Chúa Trời của chúng ta ngày tồn tại và ngày hành động chỉ duy nhất thông qua lời của Ngài là Kinh Thánh thì amen à. 아멘. 지금부터 이제 성경을 좀 많이 찾아볼 것인데 Dạ, từ chỗ này mình sẽ bắt đầu lật Kinh Thánh nhiều nha. 왜냐하면 제 얘기가 중요한 게 아니라 Bởi vì lời tôi nói không có quan trọng. 성경이 중요하니까. Quan trọng là Kinh Thánh nói cái gì. 성경에서 뭐라고 말하고 있느냐? Kinh Thánh nói cái gì thì chúng ta biết về chính Kinh Thánh. 말씀으로 확인해야 합니다. Chúng ta phải xác nhận ở trong lời Chúa. 아멘. Amen. 그래서 여러분이 귀찮으셔도 성경을 많이 찾기를. Cho nên bây giờ có hơi mệt nhưng mọi người cầm mũi Kinh Thánh chắc trên tay và mình lật Kinh Thánh liên tục với tôi nha. 히브리서 4장 12절. Rồi, Thi-bê-rơ đoạn 4 câu 11. 히브리서 4장 12절. Thi-bê-rơ đoạn 4 câu 11. Câu 12 à? Thi-bê-rơ đoạn 4 câu 12. 자, 찾아보셨죠? Dạ, mọi người tìm được chưa ạ? 제가 있습니다. 제가 있습니다. Tôi đọc nha. 잘 들으시기 바래요. Mọi người dò theo nha. 거기 보니까 하나님의 말씀은 살았고 그랬어요. Ở đây nói là lời của Đức Chúa Trời là lời sống. 하나님의 말씀은 살아있는 말씀이다. Dạ, lời Đức Chúa Trời là lời sống. 예, 제가 이게 질문을 하면 여러분 귀찮아하지 마시고 아이들이 대답하시고 Dạ, bây giờ tôi đặt câu hỏi, quý vị đừng có cái phiền nha, quý vị trả lời cho tôi nha. 틀려도 괜찮아요. Sai không sao hết. 예. 왜 하나님의 말씀은 살아있는 말씀입니다. Dạ, tại sao lời Đức Chúa Trời này là lời sống ạ? Bởi vì lời của Đức Chúa Trời là lời sống, bởi vì nó có thể dạy mình, thay đổi cuộc sống mình và làm cho mình hoàn toàn. 사람의 뭐 변화시킬 수 있고 사람을 같이 변화시킬 수 예, 있고. 맞는 거. Dạ, 왜 하나님 말씀이 살아있는 tại sao 말씀? lời Đức Chúa Trời là lời sống ạ? Cho con thì là lời dành cho những người đang còn sống trên đất này và nó đúng trong 사랑하는 사람들에게 주어진 말씀이니까 사랑의 말씀이. 예. 왜 성경이 말하는 말씀? 성경은 살아있는 말씀입니까? Dạ, có nghĩ tại sao lời Đức Chúa Trời là lời sống ạ? Tại vì lời đó của lời ông Chúa. 왜냐면 아까는 목사님은 성경은 하나님이시다. 예. 예, 다 맞아요. Dạ, tất cả đều đúng hết. 근데 왜 이 성경은 살아계신 하나님 말씀이냐? Nhưng mà nãy tôi nói tại sao lời Kinh Thánh này lại chính là Đức Chúa Trời sống. 성경은 하나님의 말씀을 기록한 거예요. Dạ, Kinh Thánh là cái quyển sách ghi lại lời Đức Chúa Trời. 그런데 그
그 하나님 말씀을 기록하신 하나님이 살아계세요. Mà Đức Chúa Trời là đã viết ra những cái lời này là Đức Chúa Trời hàng sống. 그렇기 때문에 그 살아계신 하나님이 그 말씀을 지금도 책임을 지시는 거예요. Cho nên là Ngài là Đức Chúa Trời hàng sống, và đến tận ngày hôm nay Ngài vẫn đang giữ những cái lời mà Ngài viết ra này. 예. 예를 들어서 Ví dụ ha, 제가 이제 우리 목사님에게 내가 이 편지를 줬습니다. tôi viết một bức thư gửi cho anh. 예, 받으세요. Cảm ơn. 그런데 이 편지를 내가 써서 줬는데 Tôi viết bức thư gửi cho Tuấn Anh, 내가 죽었어요. nhưng mà tôi chết rồi. 그럼 이것을 책임질 사람이 있나요? 없나요? Vậy có ai chịu trách nhiệm với những gì tôi nói trong bức thư này không? 내가 죽어버렸어. Dạ tôi chết rồi. 이건 죽음 용서예요. Dạ đây là Phan tự chết. 근데 하나님의 성경을 기록하시고 Nhưng mà Đức Chúa Trời viết cho Phan, 지금도 시퍼렇게 살아도 그 말씀을 이루시는 거예요. và Ngài vẫn đang sống và Ngài vẫn đang thực hiện những lời đó. Amen. 그래서 성경은 살아계신 하나님 말씀. Cho nên Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời và đó là lời sống. 예, 한번 물어보겠습니다. Dạ mình hỏi một câu nữa. 하나님이 돌아가셨다는 소리 들어보셨나요? Có ai bao giờ nghe câu Đức Chúa Trời vừa qua đời không? Không, không. 없어요. 예, 안 돌아가셨어요. 안 돌아가셨어요. Mình chưa bao giờ nghe chúng ta nghe. 그분 영원히 돌아가시지 않아요. Nhưng mà Chúa, ta là Chúa Giêsu Ngài chết nhưng Ngài sống lại. 영원히 살아계십니다. Ngài là Đức Chúa Trời hàng sống. 그리고 영원히 하나님 말씀을 책임지십니다. Và đến đời đời Ngài luôn giữ lời của Ngài. 그리고 그 말씀을 이루어 가십니다. Và Ngài sẽ hoàn thành lời của Ngài. 그래서 성경은 살아계신 하나님 말씀이에요. Cho nên Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời hàng sống. 할렐루야. Amen. 아멘. Amen. 신나지 않습니까? 예? 신나지 않습니까? Dạ mọi người có thấy hào hứng không ạ? Yeah. 할렐루야. Amen. 하나님이 살아계셔서 Đức Chúa Trời hàng sống. 지금도 그 말씀을 주관하시고 Và Ngài vẫn đang chủ quản lời của 지금도 Ngài. 그 말씀을 이루시고 Ngài vẫn đang hoàn thành lời của Ngài. 아멘. Amen. 예, 루터라는 사람을 아시죠? Mọi người biết một người tên là Luther. Luther. 루터가 종교에 하다가 Dạ ông là người cải cách tôn giáo. 대적들이 워낙 공격을 하니까 Dạ mà ông bị tấn công rất là dữ dội. 낙심을 하고 있었어. Thế là ông nản lòng đó. 그 루터 아내가 아무리 위로를 하고 힘을 내라고 해도 힘을 내지 않는 거야. Xong rồi vợ của ông mới an ủi đủ kiểu, nhưng mà ông không có vui được, ông buồn hoài. 그래서 루터 아내가 Cho nên bà vợ 하루는 하얀 소복을 입고 thì một ngày tự nhiên bà bận cái bộ đồ màu đen. 예, 건너가면서 막 부릅니다. Dạ cái rồi cái hả bà mở cửa bà bước vô phòng. 아이고, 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 아이고. Cái bà ta nó kêu ôi giời bà đứng bà ta. 그래 루터가 깜짝 놀라가지고 Ông Luther ông giật mình. 여보 왜 그래 왜 그래 왜 Ông 그래? kêu, em ơi sao vậy em? 하나님 돌아가셨다고. Cái bà nói nè Chúa chết rồi, Đức Chúa Trời chết rồi. 그리고 루터가 있다고 뭐라고 했냐면 Ông Luther ông mới nói vậy nè, 야, 이 사람 정신 나갔어. em không em ơi em bị sao vậy em? 하나님이 돌아가셔. Đức Chúa Trời sao mà chết được? 하나님이 안 돌아가셨다고 왜 자자라고 낙심하고. Bà vợ mới nói một câu, Đức Chúa Trời không chết sao anh buồn hoài vậy? 나는 당신이 낙심해가지고 Em thấy anh nản lòng. 하나님이 돌아가신다 봤다. Giống em tưởng Chúa chết rồi chứ. 근데 루터가 정신을 차리고 Lúc đó Luther mới tỉnh lại 종교 개혁을 했다는 얘기가 있어요. và ông bắt đầu phải giấy lên phong trào. 뜻이다니까. Đức Chúa Trời cho chúng ta là đời hàng sống. 그 말씀을 지금도 이루신다니까. Và đến ngày hôm nay Ngài vẫn đang giữ lời của Ngài. 그래서 성경은 살아계신 하나님 말씀이다니까. Cho nên Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời hàng sống. Amen. 아멘 한 사람만 갖고 아는 사람 받지마. Dạ, ai amen thì được phước à. 아멘. Amen. Amen. 예. 베드로 전서 1장 23절 25절로 Rồi mình qua phiên nhất đoạn 1 1장 23절 25절. câu 23 đến câu 25. Phiên nhất đoạn 1 câu 23 đến câu 25. 이거요? 네. 아니 요 네. Phiên nhất đoạn 1 câu 23 네, 25. 거기 보니까 제가 있습니다. Rồi tôi đọc cho mọi người dò theo. 너희가 거듭난 것은 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라 그랬어. Anh em đã được lại sanh chẳng phải bởi giống hay hư nát, nhưng bởi giống chẳng hư nát và bởi lời hằng sống và bền vững của Đức Chúa Trời.
아멘. 하나님의 말씀은 살아있고 항상 있는 말씀입니다. Cho nên lời Đức Chúa Trời là lời hằng sống và bền vững. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 다시 정리합니다. Rồi sắp xếp lại nha. 왜 하나님이 살아있는 하나님의 말씀, 성경은 살아있는 말씀이냐? Tại sao Kinh Thánh lại là lời sống? 이 성경을 기록하신 하나님이 살아계시고 Vì Đức Chúa Trời được viết trên Kinh Thánh này là đức sống. 이 성경을 기록하신 하나님이 그 성경 말씀을 친히 책임지시고 Và Ngài trực tiếp chịu trách nhiệm lời Ngài viết ra. 이루시고 Ngài hoàn thành lời đó. 역사하시기 Và 때문에 Ngài hành động trên lời đó. 아멘. 예, 여러분 신앙생활 잘해야 돼요, 잘 안 해야 돼요. Và quý vị ơi, đời sống đức tin của mình á, mình phải chăm chỉ hay là lười biếng học? chăm chỉ Dạ. 목사님이신가요? Dạ, số đi. 성도님이세요? Mình là tín đồ bình thường đúng không ạ? 신앙생활 잘해야 돼요, 잘 안 해야 돼요. Và mình thấy đời sống đức tin là mình phải giữ mà đàng hoàng hay là không ạ? 그리고 내가 신앙생활을 잘하고 있는지 잘못하고 있는지를 알려면 어떻게 해야 돼? Vậy thì làm thế nào để mình biết là mình có đang giữ tốt cái đời sống đức tin của mình hay không? Mình phải quên ra Phải chấp hành vui mặt discernment. Sao vậy ạ? 성경대로 살아야 돼. Chúng ta phải sống theo Kinh Thánh. 왜 성경을 알아야 돼? Dạ, phải biết Kinh Thánh. 근데 신앙생활은 성경대로 사는 생활이 신앙생활. Vậy nên đời sống đức tin là phải sống theo Kinh Thánh. Sống theo Kinh Thánh mới gọi là đức tin. 그럼 성경을 모르면 성경대로 사는지 안 사는지를 알 수가 없잖아. Vậy nên mình không biết Kinh Thánh thì là mình đâu có biết được là mình có đang sống đúng hay không. 그러니까 나는 사람들을 보면 Cho nên khi mà tôi nhìn vào mọi người, 저 사람 천국 가겠다, 지옥 가겠다가 보여. cho nên tôi thấy được luôn á, người này lên thiên đàng hay người này xuống địa ngục. 왜 보이느냐? Tại sao tôi nói tôi thấy được? 성경을 이렇게 갖다 대면 Tại vì khi mà đưa Kinh Thánh soi vô đời sống của người đó, 성경대로 살면 신앙생활 잘하는 거고 nếu mà thấy được người đó sống đúng theo lời Kinh Thánh, tức là người đó đang giữ tốt đức tin. 성경대로 살지 않냐면 신앙생활 Còn sau Kinh Thánh cho thấy không giao Kinh Thánh là biết đời sống có vấn đề. 그러면 신앙생활 잘하려면 성경을 알아야 돼, 몰라야 돼. Vậy thì chúng ta có phải cần phải biết Kinh Thánh để mình soi theo Kinh Thánh không? 그래서 이 하나님의 말씀, 이 성경은 살아계신 하나님의 말씀입니다. Cho nên Kinh Thánh lời Đức Chúa Trời là lời của Đức Chúa Trời hằng sống. 왜 아멘 안 하지? Sao không amen ta? 기분이 별로 안 좋으신 것 같아요. Dạ, nhìn mọi người giống như mọi người không được vui lắm kìa. đang nghe đang nghe Chúng ta sắp đều. chú ý lắng nghe 성경은 하나님 말씀입니다. Dạ, Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 자, 그다음에 이 성경은 성부 하나님입니다. Và Kinh Thánh chính là Đức Chúa Trời. amen 성경이 성부 하나님입니다. Dạ, Kinh Thánh trước hết Kinh Thánh là Đức Chúa Cha. 그래서 여러분들 삼위일체 하나님은 어떻게 우리에게 계시하시느냐? 성경으로 계시하시는 Cho 거예요. nên là ba ngôi Đức Chúa Trời này bày tỏ về Ngài cho chúng ta như thế nào thông qua Kinh Thánh. 요한복음 1장 1절은 다 외우시죠? Mọi người ai cũng thuộc gian đoạn 1 câu 1 phải không ạ? 한번 해봐. Hai bắt. Bắt đầu. Bắt đầu có ngôi lời. Ngôi lời. Ngôi lời là Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. 예, 태초에 말씀이 계십니다. Dạ, ban đầu có ngôi lời. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 Ngôi lời này ở cùng với Đức Chúa Trời. 이 말씀이 곧 Và 하나님이시라. ngôi này cũng lên ngôi lời này cũng chính là Đức Chúa Trời. 아멘. Dạ. 그러니까 하나님과 말씀을 가진 거야. Thì có nghĩa là lời Chúa với Đức Chúa Trời là một. 그래서 성경이 성부 하나님이야. Và Kinh Thánh chính là Đức Chúa Cha. 성부 하나님을 보려면 어디로 가야 돼? Và nếu mình muốn nhìn thấy Đức Chúa Cha thì mình nhìn vào đâu? 성경으로 가야 돼. Dạ, mình nhìn vào Kinh Thánh. 성경으로 가야 돼. Mình phải đi vào Kinh Thánh. 아멘. Amen. 그래서 이 성경이 이 성부 하나님이다. Cho nên quyển Kinh Thánh này chính là Đức Chúa Cha. 왜 아멘 안 써? Tại sao không amen? anh say về 뭐라고 그랬어요? Nói chỉ cho số cao số amen. 그러니까 성부 하나님을 만나려면 이게 성경이 성부 하나님이라니까. Dạ, cho nên nếu mình nói mình muốn gặp Đức Chúa Cha thì đây là Đức Chúa Cha, đây là quyển Kinh Thánh nè. 내가 말하는 거요. 성경이 그렇게 기록되어 있는 거야. Dạ, đây là điều tôi nói hay là điều này có trong Kinh Thánh? có được rồi 여러분 여기서 이제 강의를 들으면서
Quý vị ở đây nghe lời Chúa. 어디 갔다 왔어? 어디 갔다 왔대? 응. 아니 목사님이 마무리 할줄 알아서 기다렸어요. 예. 그러니까 여러분과 내가 여기서 강의를 하잖아요. Dạ, tôi đến đây để dạy lời Chúa cho quý vị. 그러니까 저 사람이 거짓말 하나 거짓말 안 하나 확인을 해야 돼. Cho nên mọi người phải xác định xem cái người nói này ông nói gì hay nói xạo. 왜? 성경에 없는 얘기를 하면 거짓말 하는 거야. Tại sao nếu tôi nói cái điều ở ngoài kinh thánh là tôi làm người nói dối? Amen. Amen. 그러니까 여러분이 성경을 알아야 돼. Cho nên mọi người phải biết kinh thánh. 제가 우리에게 성도들한테 성경을 많이 읽으라고 그래요. Ở thánh của tôi nói với những tín đồ ở thánh tôi là phải đọc kinh thánh nhiều vô. 얼만큼 읽어야 되느냐? Dạ, đọc bao nhiêu? 눈알이 빠질 정도로 읽어라. Dạ, đọc khi nào mà rớt con mắt ra. 그게 눈알이 빠질 정도로 읽어라. 그렇게 했다가 요즘은 바꿨어. Dạ, nhưng mà hồi xưa tôi nói vậy, bây giờ tôi đổi rồi. 목사한테 사기 나가지 않을 정도로 성경을 읽어라. Dạ, tôi nói với họ là đọc kinh thánh đến khi nào là không bị mấy ông giáo sư giả lừa là được. Amen. Amen. 여러분, 목사가 설교를 잘하냐 못하냐 Đó sai rồi. 확인해야 돼, 안 해야 돼? Có phải là mình nghe quả mục sư không cần biết ông giảng hay giảng dở, mình phải xác nhận lại đúng không ạ? 목사의 말이라고 다 따라오면 안 돼. Chứ không phải là cứ mục sư nó nói cho mình đi theo đâu. 성경적이 아니면 따라가면 안 돼. Ông nói cái chuyện không có trong kinh thánh là mình không có được theo. 여러분, 성경을 모르면 이단한테 넘어가는 거야. Nếu mà mọi người nói ở ngoài kinh thánh là mình theo tà giáo đó. 왜 이단한테 넘어가요? Tại sao người ta bị rơi vào tà giáo? 성경을 모르니까 넘어가는 거야. Người ta không biết kinh thánh. 성경을 알면 넘어갈 수가 없지. Người ta không biết kinh thánh thì đương nhiên người ta nói gì thì cũng đi theo. 그러니까 이제 성경을 알면 Nhưng mà nếu mình biết kinh thánh, 아, 저 사람이 거짓말 하는구나. cái ông đó nói dối rồi. 아, 저 사람이 성경대로 말하는구나. Ông này nói đúng kinh thánh nè, 알 수가 있잖아. là mình biết đúng không? 근데 성경을 모르면 Chứ nếu mình không biết kinh thánh, 저 사람이 거짓말 하는지 cái ông đó ông nói tôi nói dối 진실말 하는지 hay là ông nói thật, 알 수가 없잖아. mình đâu có biết được. Amen. Amen. 엄마는 Mẹ tôi à, giống nhau, có giống nhau. 근데 엄마보다는 딸이 조금 더 이뻐. Dạ, con gái đẹp hơn mẹ chút. Mày không đó mẹ con gái người. Không có sức cái đầu ba thôi giờ tôi đẹp. 젊었을 때는. 그러니까 여러분 이 성경이 Cho nên kinh thánh này chính là Đức Chúa Trời, Đức Chúa Cha. 강사는 내가 강사야. Tôi là người dạy, 이게 안 말동은 안 돼. cho nên bà không được nói nha. 야, Tôi nói thôi. 내가 말 시킬 때만 말해야 돼. Tôi kêu bà nói bà mới được nói nha. Hai đọc sách câu. 그러니까 예 성경이 성부 하나. Dạ, kinh thánh chính là Đức Chúa Cha. 아멘. Amen. Amen. 그 요한복음 1장 14절을 한번 찾아봐. Rồi mình mở ra Giăng đoạn 1 câu 14. 요한복음 1장 14절. Giăng đoạn 1 câu 14. 이것도 다 외우죠, Câu 웬만하면. này chắc là nhiều người cũng thuộc nè. 예. 한번 읽어봐요. Rồi 시작. chúng ta cùng nhau đọc 2, 3. Ngôi lời đã trở nên xác thịt ở giữa chúng ta, đầy ơn và lẽ thật. Chúng ta đã xem sự vinh hiển của Ngài, thật như vinh hiển của con một đến từ nơi Cha. 아멘. Amen. 그러니까 성자 예수님은 Như vậy Đức Chúa Con, Chúa Giêsu, 원래 말씀으로 존재하셨어요. Ngài vốn tồn tại là ngôi lời. 그런데 말씀으로 존재하신 그 성자 예수님이 Nhưng mà Chúa Giêsu là ngôi lời đó. 육체를 입고 오셨어요. Ngài mặc lấy thể xác và đến trên đất này. 예. 그래서 예. 우리 목사님은 육체가 뭘로 되어 있어? Cho nên là cái thân thể của mục sư là làm gì ạ? Thân thể của mục sư là làm gì? Dạ. 그런데 예수님은 육체가 말씀으로 되어 있어. Nhưng mà trong cái thánh nói là ngôi lời là Chúa Giêsu trở nên xác thịt. 이건 아주 중요한. Cái này quan trọng lắm nha. 이건 아주 중요한. Điều này rất là quan trọng. 그래서 예수님은 육체가 말씀이야. Cho nên là Chúa Giêsu là ngôi lời Ngài trở nên xác thịt. 아멘. Amen. 그래서 이 예수님이 육체가 말씀이라는 것을 인식하고 있어야 Cho nên mình phải nhận thức được là Chúa Giêsu là ngôi lời. 요한복음 1장에 가면 Cho
thì khi mình đến trang đoạn 6, 내 살을 먹고 Chúa nói là hãy ăn thịt ta, 내 피를 마시는 자가 hãy uống huyết ta. 생명이 있다. Ai ăn thịt ta uống huyết ta thì có sự sống. 그 말씀이 풀어지는. Và mình mới hiểu được cái câu đó. 그러니까 예수님은 원래 말씀으로 존재하셨는데 Cho nên tức là Chúa Giêsu ngài vốn tồn tại là ngôi 그 lời, 말씀으로 존재하시던 하나님이 nhưng mà ngài là Đức Chúa Trời, 성자 하나님이 Đức Chúa Con, 육체를 입고 이 땅에 mà 오셨는데 lấy thân xác này để đến trên đất. 말씀이 육신이 되셨다. Dạ, tức là ngôi lời trở nên xác thịt. 그래서 이 성경 속에는 Cho nên trong Kinh Thánh này 예 말씀인데 là lời của Chúa Trời, 성자 예수님이 들어있다. nhưng mà có Đức Chúa Con, Chúa Giêsu ở trong đó. 말씀은 성자 예수님이시다. Lời Chúa chính là Đức Chúa Con. 할렐루야. Amen. 아멘. Amen. 그래서 말씀이 성자 예수님이시다. Dạ, ngôi lời chính là Đức Chúa Con, Chúa Giêsu. 아멘. Amen. 자, 그러면 이제 삼위일체 하나님에서 성도 하나님을 말씀드렸고 Như vậy là trong ba ngôi Đức Chúa Trời có Đức Chúa Cha là một lời. 성자 예수님을 Đức 말씀드렸습니다. Chúa Giêsu cũng là lời Chúa. 이게 두고 남았어요. Dạ bây giờ còn lại có ba ngôi. Sống như gì? 예, 성령님이 남았습니다. Dạ mình còn lại Đức Thánh Linh. 그래서 요한복음 6장 63절에 봅니다. Dạ bây giờ mình xem trang đoạn 6 câu 63. 요한복음 6장 63절에 보니까 Ở trong trang đoạn 6 câu 63, 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. thần linh làm cho sống, xác thịt chẳng ích chi. 내가 너에게 이런 말이 영이요 생명이니라. Lời ta nói cùng các ngươi đây là thần linh và sự sống. 거기서 영이라는 말은 Ở trong đây cái từ thần linh 성령님을 말하는데 là nói về Đức Thánh Linh. 예수님이 말씀하신 그 말씀이 성령이다. Mà Đức Giêsu nói lời ta nói cùng các ngươi chính là Đức Thánh Linh. 아멘. Amen. 근데 왜 아멘이 시원찮네? Dạ, sao amen càng ngày càng nhỏ vậy đó. 점심을 굶게 굶겼나? Dạ, ăn thua xong cái no cái bụng thì amen nổi rồi. 예, 말씀이 성령님이다. Dạ, lời Chúa chính là Đức Thánh Linh. 그러니까 여러분과 제가요, 막 성령 충만합니다 하는 것은 말씀 충만한 거예요. Cho nên nếu mà tôi và quý vị mình nói mình đầy dạy Thánh Linh có nghĩa là mình đầy dạy lời Chúa. 그리고 성령 충만한 사람은 말씀을 따라 살아가는 거예요. Dạ, và người nào đầy dạy Thánh Linh sẽ là sống theo lời Chúa. 오늘 많은 사람들이 자기가 성령 충만한데 Dạ, hôm ngày nay có rất là nhiều người đầy dạy Thánh Linh đầy dạy Thánh Linh, 성경대로 살지를 않아요. nhưng mà họ lại không sống theo lời Chúa. 여러분 성령은 말씀이시고 Quý vị ơi, Thánh Linh đó chúng ta biết Ngài, 성령님은 Đức Thánh Linh 절대로 말씀 바꿔도 나가지 않습니다. tuyệt đối Ngài không bao giờ làm cái gì mà ngoài lời Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 왜 아멘? Tại sao không amen? 이상하네. 그러니까 여러분들 성령님은 절대 말씀 바꾸고 우리를 끌고 가지 않아요. Thánh Linh tuyệt đối không bao giờ lôi chúng ta đi một cái chỗ nào mà ngoài lời Chúa. 그러니까 여러분들 보세요. 자기가 영적인 사람이다. Dạ, cho nên mình thấy mình là 내가 người thuộc linh, 영적인 사람이야. mình là người thuộc linh, 내가 성령의 인도를 받는 사람이야. tôi là người được Thánh Linh dẫn dắt, 나는 성령 충만해. tôi là người đầy dạy Thánh Linh. 그렇게 말하면서 말씀 밖으로 나가는 사람은 성령 충만. Dạ, có nhiều người nói như vậy nhưng mà lại sống ngoài lời Chúa thì không phải đầy dạy Thánh Linh đâu. 여러분 스스로가 Tự bản thân quý vị 내가 영적인 사람이냐 영적인 사람이 아니냐를 가늠하는 길은 phải kiểm tra rằng mình có thật sự là người của Thánh Linh 내가 không. 말씀 안에 사느냐 말씀 밖에 사느냐로 가늠할 수 있다. Thì quý vị hãy kiểm tra bằng cách xem mình có sống theo lời Chúa hay không. 그러니까 여러분과 제가 분명히 알아야 할 것은 Cho nên cái điều mà tôi và quý vị bây giờ phải biết rõ 이 성경이 바로 삼위일체 하나님이시다. đó là Kinh Thánh này chính là ba ngôi Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 그러니까 여러분 삼위일체 하나님을 만나려면 어떻게 해야 돼? Vậy nếu mình muốn gặp gỡ ba ngôi Đức Chúa Trời thì mình làm sao? 여러분 말씀을 경험해야 되는 거예요. Dạ, mình sẽ phải làm sao với lời Chúa? 아멘. Mình phải đi vào Kinh Thánh. 예, 제가 여러분에게 질문을 하나 합니다. Dạ, tôi có một câu hỏi cho quý vị. 예수님을 만나려면 어떻게 해요? Nếu mà mình gặp gỡ Chúa Giêsu thì sao? 예수님을 만나려면 어떻게 해요? Nếu mà mình muốn gặp Chúa Giêsu thì mình phải làm sao? 근데 이게 cầu nguyện tương giao với Chúa.
물어봐서 대답을 안 하면 둘 중에 하나거든. Và nếu mà một người hỏi mà không trả lời là một trong hai trường hợp. 사람이 사람 같지 않든지, Salam á. 무슨 물어보는 사람이 사람 같지 않든지, Một là người hỏi này mình không xem họ. 말이야 말 같지 않든지. Và hai là cái câu hỏi tào lao của ông Thịnh trả lời. 물어보면 대답을 해야지. Và phải hỏi thì phải trả lời chứ đúng không? 예수를 만나려면 어떻게 해야 돼? Và nếu mà mình gặp gỡ Chúa Giêsu, mình muốn gặp gỡ Chúa thì phải như thế nào? Phải làm gì? Cầu nguyện Xong cái việc coi là thế không? Khi tôi hay 된다. cầu nguyện 기도해야 돼. Nghe kinh lắm. 성경대로 기도해야 된다. 예, Đọc kinh lắm. 예수를 Rất nhiều 만나려면 lên. 예수를 만나려면 회개해야 돼. Nếu mà mình gặp gỡ Chúa Giêsu á là phải thông qua sự ăn năn. 회개하지 않고는 예수를 만나. Dạ. Gặp gỡ Chúa Giêsu là phải liên quan đến ăn năn. 그럼 회개하면 어떻게 예수를 만나느냐? 회개하면 성령을 받게 돼 있어. Tại vì gặp gỡ Chúa Giêsu với ăn năn liên quan gì nhau? Bởi vì khi mình ăn năn, Thánh Linh sẽ đến với mình. 아멘. 그러니까 여러분들 예수 그리스도의 영이 성령이거든요. Cho nên mọi người biết là thần linh của Chúa Giêsu Christ chính là Thánh Linh. 성령은 예수를 만나게 하는 영이에요. Thánh Linh là thần linh giúp chúng ta gặp Chúa Giêsu. 성령이 아니고 예수를 경험할 수 없어요. Cho nên không có Thánh Linh chúng ta không kinh nghiệm được Chúa Giêsu. 성령을 받으려면 회개하지 않고 성령. Nhưng mà mình muốn gặp Thánh Linh thì mình phải ăn năn. 아멘. Amen 아멘. Amen. 그러니까 회개하지 않고는 성령을 받는 길이 없어요. Dạ, cho nên mình không ăn năn, không có đường nào người gặp được Thánh Linh hết. 아멘. Amen. 그러니까 여러분들이 회개하면 성령을 받아. Nếu mình ăn năn mình sẽ nhận lãnh Thánh Linh. 이 성령은 예수 그리스도를 경험하게 하는 영. Và Thánh Linh này là thần linh giúp chúng ta kinh nghiệm Chúa Giêsu. 아멘. Amen. 여러분 예수를 경험할 때 이렇게 뭐 보이는 사람들 예수 만났습니다. 이렇게 어떤 사람 만났든 만나는 게 아니에요. Dạ, cái việc gặp gỡ Chúa Giêsu không phải là giống như mình gặp một người mình thấy hình dạng của họ nói chuyện bắt tay không phải vậy, 성령이 내 안에 오셨어. mà là Thánh Linh đến trong lòng mình. 예수를 보게 하시고 Ngày cho chúng ta thấy Chúa Giêsu, 예수를 경험하게 하시고 ngày cho chúng ta kinh nghiệm Chúa Giêsu, 예수를 느끼게 하시고 ngày cho chúng ta cảm nhận Chúa Giêsu, 예수를 가지게 하시고 ngày cho chúng ta rời giảm Chúa Giêsu, 예수의 권세를 나타내게 하시고 ngày cho chúng ta thể hiện ra quyền năng của Chúa Giêsu. 그거 다 성령이 하시는 거예요. Tất cả đều là vì Thánh Linh làm. 회개하지 않으면 예수를 경험할 수 Cho nên mình không ăn năn rồi mình không kinh nghiệm được Chúa Giêsu, 회개하지 않으면 không thể nào rời giảm được Chúa. 나는 예수 그리스도를 21살 때 만났어요. Và tôi gặp Chúa Giêsu năm tôi 21 tuổi. 그전에는 예수를 몰랐어요. Trước đó thì tôi là người không biết gì về Chúa hết. 그리고 예수 믿는 사람이 제일 제가 싫었어요. Và đối với tôi cái người mà tôi ghét là mấy người tin Chúa. 예수 믿는 사람이 지구에서 없었으면 좋을 것 같아요. Và tôi đến mức mà tôi nghĩ là ước gì trên đất này không có mấy cái người tin Chúa Giêsu. 예수를 싫어했어요. Tôi ghét mấy cái người tin lành lắm. 왜 싫어했냐면요. Tại sao ghét? 나한테 전도하는 사람이 그러더라고요. Tại vì mấy cái người mà đến làm chứng cho tôi đó, 예수를 믿으면 병이 나. họ nói với tôi là tin Chúa Giêsu thì được chữa lành. 내가 그때 몸이 아파 있었거든요. Lúc đó hồi nhỏ tôi bệnh dữ lắm. 근데 의사가 치료할 수 없는 병을 알고 있었어요. Mà bác sĩ đó nói bệnh của tôi không chữa được. 근데 예수 믿으면 병이 나는데 Nhưng mà họ nói tin Chúa Giêsu đi hết bệnh. 그래서 내가 소리를 질렀습니다. Thế là tôi hét lên sao? 살아있는 의사도 내 병을 못 고치는데 Ông bác sĩ sống sao sao nó không chữa. 청년들이 죽은 중대 청년이 어떻게 내 병을 고쳐? Một ông thở đau đau 2.000 năm về trước cái chuyện đó mà ông làm gì được cho tôi. 이게 말이 되냐 그게? Có lý không? 어디 가요? 그렇게 열심히 하면 되지. Quan chỉ như vậy. Chỉ với thầy. 예수는 병 나요. Dạ, tin Chúa là tới hết bệnh không? Đợt này phải trang vậy lên tay. Vậy đó, chứ làm chứ vậy không ai tin đâu. 아니 어떻게 지금 예수를 믿는데 살다가 치료가 나고 Dạ, tin một ông Giêsu chết 2.000 năm về trước làm sao mà ông làm cho mình hết bệnh được?
2000년 전에 죽은 예수를 믿는데 어떻게 살아있는 내령이 묻지? ở đâu ra cái chuyện tin cái một ông tên Giêsu 2.000 năm về trước ông chết rồi bây giờ tin ông cho mình hết bệnh. 그걸 믿는 사람이 제정신이야? Dạ thì mình nếu mà là một người không tin Chúa mình nghe câu đó mình nghĩ mấy người này chắc không bình thường. 그거 믿으십니까? Nghe nếu mà nghe câu đó mình tin Chúa được không? 안 믿으십니까? Không tin đúng không? 아니 예수 믿는 병 낫는다는 거 믿으세요? 안 Nhưng mà 믿으세요? anh có tin là tin Chúa thì được chữa lành không? 그래. 믿어요. 거기서 잘못하면 많이 없어요. 아니에요. 잘못했으니까 그 절대 답이 없다. 아까는 우선을 지내고 또 이제 또 아니 그런데 거기서 저 전도사에 나한테 또 그러더라고. 예수 믿으면 제사안 받는다. nhưng mà cái người mà làm chứng cho tôi họ nói là tin Chúa thì được tha tội. 내가 막 소리를 질렀습니다. Thì tôi bắt đầu mới suy nghĩ 아니 지가 죄를 져놓고 tự nhiên mình phạm tội 왜 2000년 전에 죽은 예수한테 떠넘기냐고. rồi thì bắt ông Giêsu đốc chuyện cho mình. 비열한 건 아니야? Dạ, quá vô lý đúng không ạ? 그러나 예수 믿는 제일 비열한 인간으로 봤어. Dạ, nhưng mà đúng là cái vô lý nó lại hợp lý. 아 진짜 비열한 인간. Dạ, đúng là như vậy. 아 지가 죄를 져놓고 왜 2000년 전에 죽은 예수한테 떠넘기냐 이 말. Nó có nghĩ vậy á, tại sao mình phạm tội cho đã rồi mình bắt ông Giêsu 2.000 năm về trước ông đã cho mình. 우리 통역하면서도 그거 믿어? 예수 믿고 제사안 받는 거? 믿어요. 여기 정신병이야. 아 통역해야지. 그거 다 통역해. Ông hỏi em đâu cái tin là tin Chúa Giêsu thì được tha tội, ông đang nói vậy em tin. 그런데 제가 성경을 읽다가 Nhưng mà khi tôi đọc kinh thánh, 예수를 만났어요. tôi gặp gỡ Chúa Giêsu 그리고 제가 주님 앞에 회개했어요. và tôi ăn năn trước mặt Chúa 그리고 성령으로 예수를 경험했어요. và tôi thông qua Thánh Linh tôi kinh nghiệm được Chúa Giêsu. 예수는 돌아가신 분이 아니라 Chúa Giêsu không phải là một người đã chết 3일 만에 부활하셨어요. mà sau 3.000 ngày đã sống lại. 지금 성령으로 우리 가운데 와 계시고 Hiện tại Ngài ở trước với tư cách là linh, 우리 속에서 역사하시고 Ngài hành động trong chúng ta. 예수는 살아계신 하나님이심을 믿으시기 바랍니다. Tôi ao ước rằng chúng ta tin Giêsu là Đức Chúa Trời hàng sống. 아멘 소리가 시원찮아. 그지? Dạ, tôi nghe tiếng amen tôi chỉ chưa hài lòng. 아니 예수가 3일 만에 살아나서 지금 이 가운데 계시다는데 Dạ, 하는 우리가 왜 살아가야 되겠어요? Chúa Giêsu Ngài chết 3 ngày Ngài sống lại và Ngài đang ở đây với chúng ta, sống với chúng ta mà amen của tôi. 아멘. 예수님이 돌아가신 분이 아니고 Giêsu không phải là một người đã chết 지금도 살아계시고 mà Ngài đang sống 지금도 và 역사하시고 Ngài đang hành động 지금도 일하시는 và Ngài 하나님이다. đang làm việc giữa vòng chúng ta. 할렐루야. Amen. 여러분 베트남을 살릴 수 있는 분은 예수밖에 없어. Cho nên quý vị ơi, đôi duy nhất có thể cứu sống Việt Nam chỉ có Chúa Giêsu thôi. Amen. 이게 아멘 하는데 박자가 한 박자가 진짜. Yes. Cái gì bắt cái nhịp amen lúc nào nó cũng trễ nhịp hết trơn á. 팍팍 들어가야지. Dạ phải phải đúng nhịp chứ. 여러분 베트남을 잘 살게 하실 분도 예수야. Dạ đơn duy nhất có thể khiến Việt Nam sống tốt chỉ có Chúa Giêsu. 당신이 잘 살게 하는 게 아니야. Và chứ không phải Chúa của vật chất, 종교가 잘 살게 하는 게 không phải 아니야. tôn giáo 예수만 잘 살게 하는 영이죠. mà chỉ có một mình Chúa Giêsu giúp chúng ta sống tốt mà thôi. 아멘. 여러분 전 세계를 한번 이렇게 살펴봐. Quý vị hãy nhìn khắp thế giới này đi. 불교 국가, Ở những quốc gia Phật giáo, 이슬람 국가, những quốc gia Hồi giáo, 천주교 국가 những quốc gia Thiên Chúa giáo, 잘 사는 나라 있습니까? có nước nào sống tốt không? Không có nước nào. 기독교 국가는 못 사는 나라. Và chỉ có ngoài Cơ Đốc giáo không có nước nào sống tốt. 여러분 한국도 못 사는 나라가 있어. Hàn Quốc đó mà cũng không sống tốt. 60년대는 이 베트남보다 우리가 훨씬 못 사. Dạ, hồi xưa năm 70 80 Hàn Quốc chúng tôi là nghèo hơn Việt Nam nhiều. 근데 여기는 예수를 안 믿고 Dạ, nhưng mà chúng tôi tin Chúa Giêsu. 우리는 예수를 믿고. Dạ, Việt Nam không tin Chúa Giêsu trong lúc chúng tôi đã tin Chúa Giêsu. 우리나라는 잘 살 수 있는 조건이 없는 나라예요. Dạ, đất nước của chúng tôi là không có điều kiện tài nguyên để có thể giàu được. 지하 자원이 없어. Không có đất đai, 농토가 없어. không có đất để trồng cây trồng trọt và không có hồ bờ.
베트남은 잘 살 수 있는 조건만이야. Còn quý vị thì có quá nhiều điều kiện để sống tốt đi. 농사도 1년에 3번 지를 수 Quý vị 있는데 thấy một năm quý vị trồng được 3 mùa lúa, Hàn Quốc chúng tôi một mùa gì nhé. 근데 왜 못 써? Và tại sao quý vị vẫn nghèo hơn Hàn Quốc? 예, 복 대신 하나님이 지배하지 않았어. Bởi vì không hầu việc Đức Chúa Trời đến ban phước. 여러분의 상황이 큰 거야. Cho nên sứ mạng của quý vị rất lớn. 여러분이 빨리 Quý vị hãy nhanh chóng 베트남을 복음화시켜야 돼. hãy phúc âm hóa Việt Nam. 아멘. Và 우리가 그걸 도와드리려고 온 거야. chúng ta được nuôi dưỡng cho cái việc đó. 그걸 도와드리려고 온 거라고. Và Chúa đến để Chúa khiến chúng ta làm cái việc đó. 아멘. 근데 그 자매님은 시집 가서 안 갔어? Dạ, lấy chồng chưa? À chị. 근데 이제 젊은 사람이 아멘을 아멘이셔야 돼. 아멘. Còn trẻ mà cái gì đang nghe. Đồ lắc đấy. 아니 아멘을 아멘이셔야 돼. 그못 보고 들박했어. Amen. 이건 팁으로 준 거예요. Dạ tôi nói cho mọi người một cái mẹo nha, cái tip nha. 자, 그럼 예수를 만나려면 회개의 성령으로 만난다. Dạ chúng ta muốn gặp gỡ Chúa Giêsu chúng ta phải ăn năn để Thánh Linh hành động. 하나 더 팁으로 드리는 거예요. Rồi cho mọi người thêm một cái nữa. 하나님을 만나려면 어떻게 해? Vậy nếu muốn gặp Đức Chúa Trời thì sao? 하나님을 만나려면 어떻게 해? Nếu muốn gặp gỡ Đức Chúa Trời thì sao? 예수님은 저 만나고. 예. 여러분, 하나님을 만나려면요, 말씀에 순종해야 돼. Nếu mình muốn gặp gỡ Đức Chúa Trời, mình phải vâng theo lời Chúa, làm theo lời Chúa. 아멘. 아멘. Amen. 그래서 하나님은 어떻게 만나느냐? 역사하시고 일하시는 하나님으로 만나는 거예요. Dạ cho nên mình gặp Đức Chúa Trời là mình gặp một Đức Chúa Trời hành động, một Đức Chúa Trời làm phép lạ. 예를 들어서, Ví dụ, 예, 홍해바다 앞에 섰습니다. 어디요? 홍해바다, Tôi đứng trước biển đỏ. 예, 홍해바다에 들어가 Dạ Chúa nói là đi xuống biển đỏ 순종하니까 홍해바다를 가르치는 하나님을 만나. và họ vâng theo, họ bước đi biển đỏ rẽ ra, thế là họ gặp gỡ Đức Chúa Trời. 여리고를 돌아. Dạ Chúa nói quay lại, 순종하니까 여리고가 무너지는 하나님을 만나게 하시. Chúa nói là đi vòng qua thành Jericho, họ làm theo và họ gặp được Đức Chúa Trời khi. 근데 하나님 말씀 순종하지 않으면 Cho nên nếu mình không vâng theo lời Chúa, 하나님 만날 수가 없어. không thể nào mình gặp Đức Chúa Trời được. Amen. Amen. 그렇게 하면 밤새도록 해. Dạ quý vị amen như vậy là tôi nói đến tối luôn. Amen. 그러니까 여러분과 제가 왜 하나님을 못 만나느냐? Vậy tại sao chúng ta tôi và quý vị không gặp được Đức Chúa Trời? 순종하잖아. Vì mình không làm theo lời Chúa. 여러분 말씀대로 순종하지 않으면 Mọi người ơi, nếu mình không làm theo lời Chúa 하나님을 지금도 만날 수 없고 thì hiện tại mình cũng không gặp được Chúa. 죽어서도 하나님 만날 수. Mà mình chết rồi mình cũng không gặp được Chúa. 하나님 말씀에 순종하는 자가 Chỉ những người nào làm theo lời Đức Chúa Trời 하나님을 만나. mới gặp được Đức Chúa Trời. 여러분 지금도 하나님 말씀에 순종하면 Quý vị nếu ngày hôm nay bây giờ mình vâng theo Đức Chúa, 지금도 살아계신 하나님을 만납니다. bây giờ mình được gặp gỡ Đức Chúa Trời. 역사하시는 하나님을 만납니다. Bây giờ mình được gặp gỡ Đức Chúa Trời hành 일하시는 động. 하나님을 Mình 만납니다. sẽ được gặp gỡ Đức Chúa Trời hành động. 축복의 하나님을 만납니다. Gặp Đức Chúa Trời của phép lạ. 치료의 하나님을 만납니다. Gặp Đức Chúa Trời chữa lành. 아멘. 어떻게 하나님 만나야 돼? 안 만나야 돼? Vậy thì mình có cần phải gặp Đức Chúa Trời không? Mà đây thế không? 만나야 되는데 순종은 안 하죠. Dạ mình phải gặp nhưng mà mình lại không làm theo lời Chúa được đâu gặp được. 여러분 회개하여 예수를 만나고 Nên chúng ta thì gặp được Chúa Giêsu. 순종하여 하나님을 만나서 Còn vâng phục thì gặp gỡ Chúa. 날마다 하나님과 함께하는 삶이 되기를 주님의 주시옵소서. Cho ban phước để là mỗi ngày quý vị làm theo lời Chúa để được đồng hành với Đức Chúa Trời mỗi ngày. 성경은 성령의 감동을 받은 사람들이 하나님께 받아서 기록합니다. Dạ. Kinh Thánh được viết nên bởi những trước giả là những người nhận cái sự cảm động của Thánh Linh để viết ra. 성경은 인간의 언어로 인간의 글로 기록되었습니다. Kinh Thánh được viết ra bằng ngôn ngữ, bằng chữ viết của con người.
그런데 어떻게 성경이 하나님의 말씀이 되는가? Nhưng mà vậy tại sao cái lời được viết ra đây lại là lời Đức Chúa Trời? 그걸 한번 알아보자. 이 말. Dạ, hôm nay bây giờ mình sẽ tìm hiểu về chuyện đó. 여러분, 성경은 인간의 언어로 기록했습니다. Quý vị ơi, Kinh Thánh được viết ra bằng ngôn ngữ con người. 예레미야 1장 1절을 한번 읽어봐요. Mình cùng mở ra Giê-rê-mi đoạn 1 câu 1. Giê-rê-mi đoạn 1 câu 1. 예. 예레미야 1장 1절에 보니까 베냐민 장 아나도스의 제사장 중 실기야의 아들 예레미야의 말입니다. 그랬어요. Dạ, trong đây đó là lời của Giê-rê-mi con trai Hi-kia, một trong các thầy tế lễ ở Anatot xứ Benjamin. 예, 예레미야의 말이다. 그랬어요. Ở trong đây đó là lời của Giê-rê-mi. 예레미야서 36장 1절 2절을 봅니다. Rồi mình mở qua Giê-rê-mi đoạn 36, xong xếp dùng trắng. 1절 2절. Câu 1 câu 2, đoạn 36 câu 1 câu 2. 예, 읽어봅시다. Dạ, chúng ta đọc ha. Năm thứ tư của Jehoiakim con trai Josiah vua Juda, lời của Jehovah được phán cho Giê-rê-mi rằng hãy lấy một cuốn sách chép vào đó mọi lời ta đã phán cùng ngươi, nghịch cùng Israel, Juda và các dân ngoại từ ngày ta khởi phán cùng ngươi từ đời Josiah cho đến ngày nay. 예, 여호와께서 예레미야에게 말씀하시고 Đức Giê-hô-va phán với Giê-rê-mi 예레미야는 하나님부터 말씀을 받아서 그것을 기록한 것입니다. và mình thấy ở đây là gì? Giê-rê-mi nhận lời phán của Chúa và viết lại. 예, 누가복음 1장 1절에서 4절을 봅니다. Luca đoạn 1 câu 1 đến câu 4. 거기다 한번 읽어보세요. Rồi mình đọc ha. Hỡi Theophilus quý nhân, vì có nhiều kẻ dám đồng chép sử về những sự đã làm nên trong chúng ta, theo như các người chứng kiến từ lúc ban đầu và trở nên người giảng đạo đã truyền lại cho chúng ta. Vậy sau khi đã xét kỹ càng từ đầu mọi sự ấy, tôi cũng tưởng nên theo thứ tự viết mà tỏ ra cho ông, để ông biết những điều mình đã học là chắc chắn. 예, 이 누가복음은 누가가 데오빌로에게 보내는 편지로서 Luca là bức thư mà Luca gửi cho Theophilus, 예, 인간의 글로 기록한 것입니다. nhưng mà được viết lại thành chữ. 그 성경이 왜 인간의 글로 기록되어 있느냐? Như vậy tại sao Kinh Thánh Đức Chúa Trời lại cho nó viết thành chữ của con người? 성경을 읽어야 될 사람이 누구냐? 인간이기다. Bởi vì ai là đối tượng đọc? Con người. 성경을 읽어야 될 사람이 이 땅에 사는 인간이기 때문에 Dạ, vì đối tượng người đọc là những người sống trên đất này, 인간의 언어로 기록해야 cho nên phải viết bằng ngôn ngữ con người 인간이 알아들을 수 있을 거 아니에요? thì con người mới đọc mới hiểu được. 뭐 그렇습니까? 그렇게? Làm gì chăm chỉ quá vậy? Note gì? 노트? 그 설교 노트 키 Sorry, câu note. 몰랐던데. Nó là em đang ghi chú bài giảng, ông nói đâu có giống ghi chú bài giảng đâu. 잘 봐야 돼. Dạ, phải nhìn một sư nha. 거기에 집중하면 설교가 안 돼. Dạ, thì tập trung vào đó là sẽ bị miss cái bài giảng. 그러니까 성경은 하나님께서 인간에게 보내는 메시지다. Dạ, Kinh Thánh là sứ điệp mà Đức Chúa Trời gửi cho con người. 그 인간에게 보내는 메시지이기 때문에 인간이 읽을 수 있는 인간의 글로 인간의 언어로 기록해야 되는 Vì là sứ điệp gửi cho con 거예요. người, cho nên đương nhiên nó phải được viết bằng ngôn ngữ con người để con người đọc hiểu được. 이 성경은 성령의 감동을 받은 사람들이 하나님께 받아서 기록한 것이다. Dạ, Kinh Thánh này là những người được cảm động của Thánh Linh Chúa, họ nhận lại sứ điệp và họ viết lại. 성경을 기록한 사람은 인간이에요. Dạ, cái người mà viết lại là con người, là những người viết lại lời Đức Chúa Trời. 그럼에도 불구하고 인간의 언어를 뛰어넘은 하나님의 말씀이라고 한다. Dù vậy, đây là vẫn là lời Đức Chúa Trời vượt trên ngôn ngữ con người. 성경이 분명히 인간의 언어로 기록되어 있는데 Kinh Thánh rõ ràng là được viết bằng ngôn ngữ con người. 이것을 왜 하나님의 말씀이라고 하느냐? Nhưng mà tại sao mình cứ nói đây là lời Đức Chúa Trời? 그것은 모든 성령이 감동하셨고 Bởi vì mọi lời trong đây đều được sự cảm động của Thánh Linh. 그리고 성령에 감동된 사람들이 하나님께 받아서 기록했기 때문입니다. Và vì những người viết đều là những người nhận sự bày tỏ từ Thánh Linh mà viết ra. 예, 이렇게 얘기해 봅시다. Mình thử nói như thế này. 옛날에 우리나라 어른들이 글씨를 모르는 분들이 많았어요. Hồi xưa bên Hàn Quốc chúng tôi thì mấy người mà lớn lớn tuổi là họ không biết chữ. 근데 이제 아들이 군대를 갑니다.
아들이 군대를 가. Nhưng mà có ông kia ông có đứa con trai đi lính. 이제 군대 간 아들이 엄마한테 편지를 보내. Thì thằng con đi lính mới viết thư gửi về cho mẹ. 그러면 엄마가 글씨를 몰라. Thì người mẹ đâu có biết chữ. 근데 엄마한테 편지를 보내. Nhưng mà thằng trai nó gửi thư cho mẹ. 그러면 엄마가 편지를 받아. Thì người mẹ nhận thư. 그 이게 내 아들한테 온 편지인 걸 알지. Thì bà biết đây là thư của con trai bà. 그리고 이제 그 편지를 읽을 줄 모르니까 Nhưng vấn đề là họ không hiểu. 이제 동네 이장한테 가는 거야. Thì bà mới đi tìm cái ông trưởng làng. 예, 그 이장한테 가서 이 편지를 읽어주세요. Nhờ bác trưởng làng học giùm tôi cái thư. Trưởng làng này hả? Cái máy không kia nào. Tỉnh chưa? 좋은 사람만 못. Không được ngủ một. Cái hai bác cũng không. 그게 이제 이장이 편지를 읽어줍니다. Thì cái ông trưởng làng ông mới dở thư đâu đọc giùm. 그리고 이장이 편지를 읽어주면 이제 어머니가 이장한테 이제 얘기해요. Thì sau khi đọc xong bức thư rồi bà mẹ mới nói cho trưởng làng 답장을 써달라. viết giùm tôi mấy lời trả lời cho nó. 그리고 엄마가 이제 말을 해. Thì người mẹ mới nói. 그러면 이장이 이제 글을 써. Rồi ông trưởng làng cũng viết. 그러면 이제 엄마가 할 말을 다 하고 나서 Thì sau khi bà mẹ mới nói xong rồi 이장님 한번 그거 쓴 것 좀 읽어보시라. thì bà mới nói là ông đọc lại cho tôi nghe coi ông viết mấy lời tôi nói đúng không. 그걸 이장이 지금 읽는 거야 이제. Thì ông mới đọc lại. 그러면 이제 이거는 맞고 이거는 틀리다고 수정을 해주는 거야. Sau đó bà nói cái chữ đó không phải rồi cái này đúng đó cái này sai chỉnh lại nữa. 그리고 이제 다 됐다고 편지를 보내요. Và xong rồi cái bắt đầu gói bức thư này đem gửi. 그러면 이제 아들이 편지를 받습니다. Xong rồi thằng con nhận được thư. 근데 아들이 편지를 받고 Thì thằng con đọc bức thư. 엄마한테 온 편지라고 읽고 눈물을 흘립니다. Thì nó đọc mà nó khóc bức thư của mẹ. 엄마가 글씨를 쓸 줄 모르는 건 알아. Và nó biết là mẹ nó là không biết chữ. 이게 이장이 써준 것도 아들은 알아. Và nó cũng biết rõ là thế nào mẹ cũng nhờ ông trưởng làng. 그럼에도 불구하고 이것이 엄마의 편지라는 걸 의심 없이 Dù vậy nó cũng không hề nghi ngờ gì hết. Nó vẫn đọc với tư cách là đây là bức thư mẹ gửi và nó đọc nó khóc. 아멘. Amen. 그와 똑같이 Ý như vậy. 이 성경은 인간의 언어로 되어 있지만 Kinh thánh này được viết bằng ngôn ngữ con người. 하나님의 성령의 감동을 받은 사람들이 Nhưng những người nhận lấy sự cảm động của Thánh Linh, 하나님께 받아서 기록한 것이 성경이야. họ nhận được từ nơi Đức Chúa Trời và họ viết lại đó là Kinh thánh. 아멘. Amen. 그래서 성경은 인간 저자가 있어. Cho nên chúng ta thấy Kinh thánh có trước giả con người. 마태복음은 마태가 기록했어. Ví dụ Matthew là do Matthew viết, 그 마태가 하나님께 받아서 기록한 거야. là Matthew nhận từ nơi Đức Chúa Trời và viết. 마가복음은 마가가 기록했어. Mark là do Mark viết. 하나님께 받아서 기록한 거야. Ông sứ đồ Mark ông nhận và ông viết là. 누가복음은 누가가 기록했어. Luca viết là sách Luca. 근데 누가가 쓴 게 아니고 Không phải Luca tự viết, 성도의 감동을 받아서 mà ông được Đức Thánh Linh cảm động 하나님께 받은 기록을 기록한 và 거야. ông viết là những điều mà Đức Chúa Trời bày tỏ cho ông. 아멘. Amen. 특별히 그걸 말하고 있어요. Và Kinh thánh cho chúng ta biết rõ. 디모데후서 3장 16절 17절은 Timothée nhì đoạn 3 câu 16 17. 디모데후서 3장 16절 17절 Timothée nhì đoạn 3 câu 16 17. 성경은 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 박경과 의로 교육하기 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전케 하며 모든 선한 일을 행하기 온전케 하려 함이니라. Các kinh thánh đều là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn có ích cho sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị, dạy người trong sự công bình, hầu cho người thuộc về Đức Chúa Trời được trọn vẹn và sống sẵn để làm mọi việc lành. 아멘. Amen. 여기 뭐라고 기록되냐면 모든 성경을 Cho nên nói là cả kinh thánh, tất cả kinh thánh, 모든 성경. tất cả kinh thánh. 그러니까 모든 성경이라는 말은 구약 39권, 신약 27권, 그래서 전체 66권 이걸 말하는. Tất cả kinh thánh ở đây là nói đến 39 sách cựu ước và 27 sách tân ước, 66 sách. 아멘. 그러니까 여러분들 이 모든 성경은 성령이 감동하신 글이다. Và đây nói, 성령이 주신 글이다.
tất cả kinh thánh, tất cả 66 sách này đều là lời của Thánh Linh cảm động, đều là lời được ban cho. 그리고 베드로후서 1장 20절 21절을 읽어봅니다. Tiếp theo là Phi-e-rơ nhì Pê-tê-rô-hù-sô 1장 đoạn 1 20절 21절. câu 20 câu 21 đã như mình đọc rồi gì? 예, 거기 보니까 Cái này là 먼저 알 것은 경의 모든 예언은 사사를 줄 것이 아니니 예언은 완전히 사람의 뜻으로 된 것이 아니요 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것임이라 그랬어요. Vì chẳng hề có lời tiên tri nào là bởi ý một người nào mà ra, nhưng ấy là bởi Đức Thánh Linh cảm động mà người ta đã nói bởi Đức Chúa Trời. 아멘. 성경은 하나님의 말씀을 하나님께 받아서 기록한 거다. Cho nên lời Đức Chúa Trời là do con người nhận lãnh từ Đức Chúa Trời mà viết lại. 그래서 모든 성경은 성령의 감동을 입은 사람들이 Cho nên kinh thánh toàn bộ là bởi những người nhận lãnh Thánh Linh. 하나님께 받아서 기록한 게 성경이다. Họ viết ra những cái lời mà họ nhận được từ Đức Chúa Trời. 그러니까 이 성경은 완벽한 하나님의 말씀임을 믿으시기 바랍니다. Cho nên tôi ao ước rằng quý vị tin rằng kinh thánh là lời trọn vẹn của Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 자유주의 신학자들은 하나님의 말씀을 온전한 하나님 말씀이 아니라고 가르쳐요. Dạ, những người theo chủ nghĩa thần học chủ nghĩa tự do họ nói rằng kinh thánh không phải là lời Đức Chúa Trời. 근데 그건 마귀의 소리인 것이죠. Nhưng mà cái chủ nghĩa tự do nó là đến từ ma quỷ. 성경은 모두가 하나님의 말씀입니다. Vì kinh thánh nói rất rõ tất cả kinh thánh đều là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn. 아멘. 근데 이제 이 자유주의 신학자들은 말이에요. Nhưng mà mấy cái ông theo chủ nghĩa thần học tự do 성경에 하나님 말씀도 있기도 하지만 họ nói là kinh thánh có lời Đức Chúa Trời, 하나님의 말씀이 아닌 것도 있다. nhưng mà cũng có những cái không phải lời Đức Chúa Trời. 성경에는 마귀의 소리도 있고 Họ nói trong đó có lời ma quỷ, 짐승의 소리도 있고 có lời động vật, 사탄의 소리도 있다. có lời Satan. 그래요 안 그래요? Có phải vậy không? Nói vậy đúng không? Phải nhiều. 아니 여러분 당나귀 소리도 있잖아. Quý vị khẳng định lên mạnh mẽ lên. 사돈 소리도 있잖아. Vì đó chúng ta biết rõ. 이 성경은 다양한 소리가 들어있어요. Đúng, nên có rất nhiều câu chuyện, có nhiều tiếng nói. 근데 그 모든 것이 하나님의 말씀인 것은 Nhưng tất cả những cái đó đều là lời Đức Chúa Trời, là bởi vì 하나님이 말씀하시는 방법이 달라요. có nhiều cách Đức Chúa Trời ngày phán dạy. 예, 예를 들어서 이제 우리 목사님 우리 아들이에요. Ví dụ một sư ở đây là con trai của tôi, ví dụ nha. 근데 이제 내가 말을 해. Tôi nói gì đó, 공부해라. đi học được bài cho con. 근데 공부 안 해요. Nhưng mà đứa con họ không chịu học. 그럼 나중에 이제 야단을 쳐요. Thì sau đó tôi mới ra. 그래도 공부를 안 해. Vậy nhưng mà cũng không chịu đi học. 그럼 나중에 아무 말도 안 해. Cho nên sau đó tôi không nói gì nữa hết. 그리고 때려. Tôi 이것도 말하는 방법. đây cũng là một cách mà người cha nói chuyện với người con. 그러니까 성경은 인간을 깨우치기 위하다. Để mà đánh thức cái con người. 다양한 방법으로 말씀하죠. Đức Chúa Trời sử dụng rất nhiều phương pháp để nói. 이해합니까? Mình hiểu được không ạ? 그러니까 성경은 다 하나님이 인간을 향한 하나님의 소리고 하나님의 말씀하시는 수단이고 방법임을 아시기를 주님이 축복합니다. Để xin cho ban phước để chúng ta hiểu rằng kinh thánh là rất nhiều phương pháp mà Đức Chúa Trời sử dụng để phán dạy cho con người chúng ta. 보세요. Rồi bây giờ đến đây, 여러분과 제가요 신앙생활은 성경이 온전히 하나님의 말씀이라고 믿을 때 신앙생활이 성립이 됩니다. khi mà quý vị thật sự tin rằng đời sống đức tin của mình là hoàn toàn dựa trên kinh thánh, quý vị mới thành công. 마귀는 거짓말하는 자예요. Ma quỷ là kẻ nói dối. 이게 마귀는 거짓말하는데 뭐라고 거짓말할까요? Rồi mình nói nó là kẻ nói dối, nhưng mà nó nói dối cái gì mới được? 마귀의 거짓말이 뭘까요? 뭐라고 하는 Dạ, 거예요? cô nghĩ lời nói dối của ma quỷ là nó nói dối cái gì ạ? Nó có những lần không đúng mà không phải là 하게 말씀과 반대로 말하는 거예요. 그 마귀가 뭐라고 그러냐면요. Cái điều mà ma quỷ nó nói 하나님의 말씀은 거짓말이에요. là nó nói dối về lời Đức Chúa Trời. 그게 마귀가 하는 짓. Đó là cái lời nói của ma quỷ. 여러분 잘 들어봐. Dạ, nghe cho kỹ ha. 우리가 하나님을 믿을 때 Khi chúng ta tin Chúa, 하나님을 믿는 믿음의 근거는 căn cứ cho cái đức tin của chúng ta đó, 하나님을 믿는 믿음의 기준은 tiêu chuẩn cho cái đức tin của chúng ta đó 성경밖에 없어요. chỉ có kinh thánh mà thôi. 여러분 한번 가만히 생각해 봐. Quý vị thử ngồi mình suy nghĩ. 하나님이 나를 믿어라.
Chúa nói là hãy tin ta. 라고 말할 때 Khi mà các ngươi nhìn ta, 믿음의 근거로 주신 게 뭐가 있나? nhưng mà khi Chúa nói như vậy á, là căn cứ ở đâu? 밖에 Chỉ có kinh thánh thôi, 성경밖에. chỉ có kinh thánh thôi. 그게 성경을 믿지 않는다면 그 사람. Cho nên không tin kinh thánh thì đừng có nói là mình tin Chúa. 그래서 마귀가 끊임없이 성경을 믿지 못하고. Cho nên ma quỷ nó sẽ liên tục làm cho chúng ta không 그래서 tin. 마귀는 끊임없이 성경대로 살지 못하게. Cho nên ma quỷ nó sẽ liên tục làm cho chúng ta không soi theo kinh thánh. 그러니까 마귀가 언제 승리하느냐? Cho nên ma quỷ nó 우리가 성경을 믿지 아니할 때 마귀는 승리하는. khi chúng ta không làm theo được lời kinh thánh, 우리가 성경대로 살지 않을 때 마귀는 승리하는. chúng ta không tin theo, không làm theo lời kinh thánh là ma quỷ nó thắng. Amen. 믿지 않는 거를 믿지 않는데 어떻게 살아? Nhưng mà mình không tin kinh thánh thì làm sao mình sống được? 믿지 않는데 어떻게 살 수? 있어? Mình không tin kinh thánh làm sao mình sống theo kinh thánh được, có mà. 여러분 보세요. Quý vị nhìn nè, 창세기에 하나님이 인간을 만들고 뭐라고 하셨냐면 ở trong sáng thế ký khi Đức Chúa Trời tạo nên con người á, ngày sáng, 세상의 모든 실과는 우리가 부르고 các con được ăn hết các loài thực vật, 어른들 알게 하는 나무의 실과는 먹지 마. chỉ có trái của cây thì khác, không được ăn. 우리는 종종 주고 Là chắc chắn. 마귀가 찾아왔어. Nhưng mà ma quỷ nó đến, 뭐라고 했죠? nó nói gì ta? 선악과 먹어도 안 주고 Ăn không chết đâu, 선악과 먹어도 안 주고 ăn cái lá nào không chết, 네가 하나님이 돼. mà sẽ trở nên giống với Chúa Trời. 이 말은 무슨 말이에요? Câu đó nghĩa là gì? 선악과 먹으면 죽는다는 Nghĩa là nếu như mà mình ăn trái mình chết 하나님의 말씀은 거짓말이야. thì tức là lời của Chúa Trời là nói vô đấy là thật sự. 네가 그걸 믿냐? Có tin không? 오늘도 많은 사람들이 Ngày hôm nay rất nhiều người, 하나님 말씀대로 믿으면 바보야. mình sẽ biết được mình tin lời Chúa, 근데 하나님 말씀대로 믿어야 돼. nhưng mà mình phải tin cho đúng theo lời Chúa. 아멘을 하는 사람도 있고 안 하는 사람도 있고. Nên có người ăn có người không hả? Người ăn thì không ai hả? 뭐가 마음에 안 드셨나? Không biết mọi người không ai làm chỗ nào mà không ăn men ta. Quên rồi. nghe mê quá luôn này. 너무 집중해서 아침에 좀 놓쳤어. 여러분과 제가 Nghe mà 네, 마귀는 성경에 거짓말이라고 하는 Nên bác sĩ sẽ nói dối về kinh thánh. 여러분 성경대로 살아야 돼. Chúng ta phải sống theo kinh thánh nha. Amen. 제가 여러분들한테 하고 싶은 얘기가 많은데 Tôi có nhiều thứ muốn nói với mọi người lắm, 이게 짧은 시간 어떻게 다 말을 해? nhưng mà ít thời gian quá sao nói hết đây. Con được. 그래요? Bên kia. Con hỏi đi, con hỏi. 내가 Hỏi gì? 설교를 길게 할 때는 25시간 했거든. 25시간 예. 했다고. 계속. 그렇지, 밥 먹고, 하루고 밥 먹고. 진짜 tôi đã từng có một lần là dạy liên tục 24 tiếng, cứ như là có người ăn cơm xong nói tiếp 24 tiếng một. 새벽 5시에 설교 시작해가지고 그 다음 날 새벽 6시까지 했으니까. 5 giờ sáng ngày hôm nay giảng cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau. 밤새도록 잠 한숨도 안 자고 설교. Nguyên đêm đó là không ngủ. Hồi nói biết luôn. Này có được không? Giờ kia hết có thể. 아마 그렇게 하면 중간에 자러 다 넘어갈걸? Tôi nghĩ chắc tôi nói hồi khoảng 12 giờ đêm nhìn số không còn ai quá. 근데 그때는 성령이 정말로 강하게 없어. Tại vì đêm cái ngày hôm đó là Thánh Linh làm việc rất là mạnh mẽ. 설교를 듣는 사람이 한 사람도 좋은 사람이 없어. Và những người ngồi nghe ở dưới không có một người nào cũng gục. 여러분 한번 생각해봐. Nhưng mà mọi người thử nghĩ, 이 25시간을 앉아서 설교 듣는다고 생각해. ngồi nghe lời Chúa 4-5 tiếng đồng hồ thử coi. 그게 인간 힘으로 가능하냐? Cái đó không thể nào mà sức người mà làm được. 하는 사람보다 듣는 사람이 더 힘든 거야. Bởi vì tôi biết cái người ngồi nghe còn mệt hơn cái người ngồi nói. 하는 사람보다 듣는 사람. Tôi biết, tôi tin như vậy, người ngồi nghe là mệt hơn người đứng nói. 뭐 하시는 거예요? 누가요? Cô ơi, 그래서 엄마가 뭐라고 그러는데 cái mẹ chị chị gì á, Không tìm. 할수 없어. 딸이 엄마를 할수 없어. Dạ.
자, 여러분, 그렇다면 이제 성경의 주제가 뭐예요? Vậy chủ đề của Kinh Thánh là gì? 성경의 주제가 Chủ đề của Kinh Thánh. 성경은 무엇을 말하고 있다? Kinh Thánh nói về cái gì? 성경의 주제는 오직 예수. Là chủ đề của Kinh Thánh là duy nhất Giêsu. 아멘. Amen. 여러분, 성경은 오직 예수만 말하는 거예요. Dạ, Kinh Thánh là chỉ nói duy nhất về Chúa Giêsu. 예수 외에 다른 거 말하고 있지 않아. Chứ còn không nói có cái gì mà không liên quan đến Chúa Giêsu. 아멘. Amen. 그러니까 성경은 복잡한 얘기가 아니고 Cho nên Kinh Thánh nó không phải là câu chuyện phức tạp đâu mọi người. 오직 예수. Duy nhất Giêsu. 아멘. Amen. 그러니까 성경의 주제는 예수다. Cho nên chủ đề của Kinh Thánh là Giêsu. 성경 읽어봅시다. Chúng ta đọc Kinh Thánh. 시므리서 1장 1절 2절. Thế có rơi đoạn 1 câu 2. Chị mới lái được. Thế có rơi đoạn 1 câu 2. 히브리서 1장 1절 2절. Không đó. 시작. Đời xưa Đức Chúa Trời đã dùng các đấng tiên tri phán dạy tổ phụ chúng ta nhiều lần nhiều cách. Rồi đến những ngày sau rốt này, Ngài phán dạy chúng ta bởi con Ngài là con mà Ngài đã lập lên kế tự muôn vật, là bởi con mà Ngài đã dựng nên thế gian. Amen. 아멘. 그러니까 여러분들 성경은 누구에 대한 얘기라고요? Như vậy tôi nói Kinh Thánh nói về ai ạ? 예수에 관한 얘기죠. Về Chúa Giêsu. 그래서 이 예수에 관한 얘기를 Cho nên những cái chuyện về Giêsu 구약의 모든 선지자들을 통해서 말씀하시다가 đã được nói thông qua tất cả các nhà tiên tri trong Cựu Ước, 마지막 때 và đến ngày cuối cùng 예수가 직접 오셔서 thì Chúa Giêsu trực tiếp đến 직접 말씀하신. và Ngài trực tiếp phán dạy. 아멘. Amen. 주제가 예수야. Cho nên chủ đề của Kinh Thánh là Chúa Giêsu. 여러분들 여기 보세요. Mọi người nhìn tôi nè. 예, 삼류 소설도 Dạ. 삼류 소설. 삼류 소설이라는 삼류 것은 소설. 아주 싸구려 소설. Mọi người biết là mấy cái tiểu thuyết rẻ tiền ngoài chợ đó. 주제 없는 소설이 있나요? Có cái tiểu thuyết nào là không có chủ đề không? 예, 연속곡에 주제 없는 연속곡이 있나요? Dạ, có cái vở kịch nào mà người ta diễn mà không có chủ đề không? 영화에 주제 없는 Có cái bộ 영화가 phim 있나요? nào mà không có chủ đề không? Không. 없어요. 없어요. Không có. 그거 누가 볼까요? Tại vì ai nhìn, ai đọc, ai xem mấy cái đó. 주제 없는 영화를 누가 볼까요? Tại vì không có chủ đề, không có nội dung ai mà xem. 그게 성경의 주제는 예수. Cho nên Kinh Thánh cũng có chủ đề, và chủ đề của Kinh Thánh là Chúa Giêsu. 여러분들 성경은요 정말로 스릴 넘치는 거예요. Dạ, quý vị ơi, Kinh Thánh là tràn đầy chân lý. 예, 여러분들 족보 아시죠? 족보. Trục vô, mọi người biết ở trong Kinh Thánh có mấy cái gia phả. 예, 족보 읽기 좋아요? 안 좋아요? Mọi người thích đọc gia phả không? 그래요. Rồi rồi. 예, 누가 누구를 낳고 누가 누구를 낳고 Ông này đẻ ông kia đẻ nọ đẻ ông kia. 그 족보가 뭔지 아세요? Mọi người biết gia phả là gì không? 그 예수 그리스도께서 오시는 통로예요. Dạ, là cái con đường mà Chúa Giêsu này đến đó. 그 족보는 그냥 족보가 아니야. Cho nên gian phổ mà được nhắc đến trong Kinh Thánh không phải bình thường đâu, 예수가 오시는 길을 말씀하시. mà nó là cái con đường để đưa Chúa Giêsu đến đó. 아멘. Amen. 예수가 오시는 길을 말씀하시. Dạ, gia phả là nói về con đường Chúa Giêsu này đến. 여러분 여기 보세요. Cho nên mọi người nhìn đây, 에덴 동산에서 아담과 하가 죄를 져요. Adam và Eva được tạo nên trong vườn Eden. 그 죄를 짓고 난 이후에 하나님께서 여자의 후손에서 인류를 죄에서 구원할 예수를 보내시고 작정하십니다. Dạ, thì không khi mà họ phạm tội thì bắt đầu kế hoạch cứu chuộc thông qua Chúa Giêsu được lên. 그래서 여자의 후손에서 예수가 오겠다고 하신 말씀이 창세기 3장 15절입니다. Nên sáng thế đoạn 2 câu 15 Đức Chúa Trời phán dòng dõi người nữ. 아멘. 근데 이 역사는 아담 이후에 인류를 구원하시기 위해서 오시는 예수가 오시는 길목을 기록하고 있다. Cho nên là nhân loại bắt đầu từ Adam là được viết, tất cả những gì được viết ở trong Kinh Thánh là để đưa Chúa Giêsu đến. 그러니까 이 구약의 사탄은 Cho nên trong Cựu Ước Satan 예수가 오는 길목을 끊어버리려고 합니다. và nó cố gắng để nó cắt đứt cái đường mà dẫn Chúa Giêsu đến, để đưa Chúa Giêsu đến. 예수가 오는 길목을 끊어서 예수가 오지 못하면 인류 구원은 이루어지지 않는다. Và nó cắt đứt cái đường này để nếu mà Giêsu không đến được thì nhân loại sẽ không được cứu. 그러니까 이 구약의 모든 전쟁은 이 전쟁이에요. Cho nên mình thấy trong Cựu Ước chiến tranh là gì? Toàn là chiến tranh chống lại cái điều này.
자, 보세요. Mọi người nhìn ha. 여러분들, 에스더서를 아십니까? Ê, 에스더, Exodus, 에스더서. Exodus, Exodus, 죄송합니다. Mọi người biết sách Exodus không ạ? 우리 통역하면서 정식줄을 놓고 있는 것 같아요. Exodus. 그 에스더는 하나님의 단어가 하나도 안 나와요. Dạ, ở trong cái sách Exodus đấy chỉ có cái từ Đức Chúa Trời hay là nước Đức Chúa Trời nào được không? 근데 그게 성경에 기록돼 있어요. Nhưng mà tại sao Kinh Thánh lại bỏ cái sách đó vào đó? 그 에스더서에 보면 하만이라고 하는 사람이 나와요. Tại vì ở trong đó có một nhân vật tên là Haman. 그 하만이라고 하는 사람이 유대인을 싹 죽이려고 하죠. Cái ông Haman đó ông lên kế hoạch giết sạch người Do Thái. 그게 무슨 전쟁이에요? Cái trận chiến đó là trận chiến gì? 여러분, 유대인을 싹 죽이면 Mọi người ơi, nếu mà người Do Thái bị giết sạch 그 속에 누구도 들어있어요? thì ở trong đó bao gồm ai? 예수가 내려오는 통로도 들어있는. Cái con đường mà Chúa Giêsu đến đó, cái con đường để Chúa Giêsu được sinh ra trên đất này đó. 그러니까 그때 유대인을 싹 죽이면 Nếu mà lúc đó Haman ông thành công ông giết sạch người Do Thái 예수가 못 오는 거예요. thì Chúa Giêsu đâu có đến được. 그럼 여러분과 저는 구원 못 받아요. Vậy nên tôi và quý vị đâu có được cứu. 그런데 그때 Nhưng mà lúc đó 모르드게라는 사람과 có một người tên Nặc Đô Chê 에스더라는 사람이 và Ê-sê-tê 유대 민족을 살려내는 đã cứu sống dân tộc Juda. 영적 전쟁. Trận chiến thuộc mình, 그게 성경은 예수 전쟁. đó chính là trận chiến về Chúa Giêsu được Kinh Thánh. 아멘. Amen. 성경은 예수 전쟁이야. Dạ, Kinh Thánh là nói về trận chiến. 아멘. Amen. 여러분, 욥기는 무슨 얘기요? Rồi do đó là chuyện 아니, 욥기가 아니라 그 룻기. Ruki, Ruta, 룻기. Ruki, 예. Ruta. 룻기는 무슨 얘기요? Dạ, sách Ruta nói về câu chuyện gì? Ruta. Có gì hay không giao 여러분, 거기도 예수 얘기요. Trong đó có Chúa Giêsu đó. không đồng nhất một 만약에 룻이라고 하는 여자가 Nếu như cái người phụ nữ tên Ruta 보아스라고 하는 사람하고 và cái ông bố 결혼해서 cưới nhau 아기를 안 낳았다면 mà hai người học đẻ con 룻과 보아스가 낳은 아기가 누구죠? mà nếu bạn biết Kinh Thánh á, Ruta với bố đẻ ra ấy. không quan ai không Đặt thầu vì sẽ 할아버지 예. 룻과 보아스 사이에서 낳은 아기 이름이 뭐냐고. dạ biết tên không tên của đứa trẻ mà Ruta là Được cứu thì mới quên được. một cái mà đi bố mẹ 오베. Oben. 오베 이름이야. 다윗의 할아버지라고. ông nội của David 그냥 오벳이 안 나왔으면 다윗이 이제 예수가 못 오는 거예요. cho nên là Obed mà không được sinh ra là David cũng không có, mà không có David là không có Chúa Giêsu. 그러니까 그게 며느리가 시어머니한테 효도했다 그 얘기가 아니야. Cho nên câu chuyện đó không phải là câu chuyện còn có đứa giao hiếu thảo với bà mẹ chồng mà 예수의 얘기라고. không phải là câu chuyện về Giêsu. 아멘. Amen. 여러분들 가만히 시아버지하고 붙어서 관계하잖아. Mọi người biết là bà Tama ngủ với ông cha chồng là ông Juda. 근데 가만하고 시아버지하고 붙어서 관계를 안 했다면 Nếu mà lúc đó Tama với ông cha chồng của mình không ngủ với 예수가 nhau 오늘 통로가 끊어지는 thì 거야. trên con đường để Chúa Giêsu đến cũng bị cắt luôn. 그래서 인간적인 눈으로 볼 때는 Cho nên khi mình đọc bằng cái nhìn con người 가만과 유다와의 관계가 지저분해 mình 보이지만 sẽ thấy mối quan hệ giữa Juda với Tama là lạnh. 영적인 관계에서는 Nhưng khi mình nhìn trong cái nhìn thuộc linh, 가만이 아니었으면 nếu không có Tama, 예수가 못 와. Giêsu không đến được trên đất này. 우리는 구원을 못 받는. Nhờ là chúng ta không được cứu. 그러니까 하나님은 가마를 예수의 족보에다 실어줍니다. Cho nên Đức Chúa Trời mới kể tên Tama trong gia phả của Chúa Giêsu. Mấy người phụ nữ các bạn nghĩ đi. 그러니까 성경은 예수에 대한 얘기를 하니까 Cho nên Kinh Thánh Tam Bộ này đều là câu chuyện về Chúa Giêsu. 멋있어 안 멋있어? Ủa đâu vậy? 멋있냐고 안 멋있냐고. Có hay không ạ? Này. em nghe 가만히 고마운 거야 안 고마운 거야? Thì mình có biết đâu mà ta hả? Đúng rồi. Cũng như tài đồng đó. 가만 보고 막 부하지. Mọi người bình thường là mình chửi đại ta đúng không? 정말 안 듣고 그걸 못 받아요. Ai mà giống bà ta không có được phước đó nha. rồi đó em bao 성경은 mà nó 예수에 đặt 대한 Cái thánh là nói về Chúa Giêsu. Cho họ xíu Xin mời đi xài.
Dạ sao chú lại chọn một cái con đường mà nó có vẻ nó ngoắt ngéo, nó khó khăn, sao chú chọn một cái giao phải nó đẹp tuyệt vời đưa điểm hàng nào. Thế rồi. 喂，重播噶，喂，真坐去咯，喂，안쓰네 안사실지 않으시고 그렇게 복잡하고 나쁜 사람들로 이렇게 선택하신 거예요. 그 마귀가 공격이라니까. Dạ đó là sự tấn công của ma quỷ mà. Cái ngắt quéo là do ma quỷ nó tấn công. 그 영적 전쟁이야. Cho nên mới gọi là trận chiến. 마귀는 예수하는 통로를 끊으려고 한 거. Nó ngắt quéo là do ma quỷ cứ chen vô, ma quỷ muốn cắt đứt. 믿음의 사람들은 예수가 오는 통로를 열려고 하고. Dạ còn những người có đức tin là những người thông cái con đường đó cho Chúa. 지금도 마찬가지야. Bây giờ cũng vậy với quý vị. 지금 전하지 못하게 하고. Ma quỷ đã làm cho mình không 우리는 có 전하게 하고. mình thì phải dấn thân. 이게 영적 전쟁. Đây là trận chiến thuộc linh. Đúng. 이게 영적 전쟁. Dạ chúng ta đang ở trong trận chiến thuộc linh.